Đã là trưởng lão mà đến cái pháp bảo di chuyển ra hồn cũng không có. Nói ra người ta cười cho bay màu. Đừng than vãn nữa. Lão muốn mượn thì cứ để lão mượn đi. Dù sao cũng tốt hơn là chúng ta tự quốc bộ. Lão Hồ, mở cửa. Cho mượn con Phi Chu dùng cái nào. Bốn người các người ngoan ngoãn đợi ở ngoài cửa. Ta đi một lát rồi quay lại ngay. Nói rồi đẩy cửa bước vào, tiện tay đóng cửa cái cạch thật chặt. Trong phòng, luyện khí các chủ lão Hồ đang nhắm mắt tịnh dưỡng. Tôn Đoạt Thắng chẳng nói chẳng rằng, quỳ sụp xuống, Hồ huynh. Vừa nãy bên ngoài đông người quá, giờ tôi dập đầu tạ lỗi với ông một cái. Cầu xin ông cho tôi mượn Phi Chu dùng một lần nữa đi. Hừ, lần trước mượn Phi Chu, ông làm sức mất một miếng linh quang hộ thể bên trái của tôi. Đến giờ vẫn chưa thấy bồi thường xu nào, mà còn vác mặt đến nữa à? Thật sự không phải tôi làm sức đâu. Lúc tôi nhận nó đã như thế rồi. Tôi có thể thề với trời luôn. Hừ, bớt diễn trò đó đi. Lúc đó tôi có quay video toàn bộ quá trình rồi. Bằng chứng thép đây này. Đừng có mà bốc phét với tôi. Tục ngữ có câu, Phi Chu và vợ là không có cho mượn đâu. Tôi trả gấp đôi linh thạch. Chốt đơn. Lão Hồ bật dậy nhanh như chớp, đỡ Tôn Đoạt Thắng dậy với tốc độ ánh sáng. Tốc độ lật mặt đúng là đỉnh cao giới tu tiên. Lão Tôn là lão Tôn, đều là người quen cả mà. Nói thế khách sáo quá đi. Ông đi phát tài sao tôi lại không giúp được chứ? Mau làm thủ tục đi. Tôi còn phải về bế quan tu luyện nữa. Mặt Tôn Đoạt Thắng đen như nhọ nồi. Trong lòng chửi thầm cả vạn lần, nhưng vì có việc nhờ vả nên đành phải hạ mình hết cỡ. Thanh toán linh thạch trước rồi lấy đồ chơi sau. Lấy bảo bối ra thế chấp thì ông có thể mang Phi Chu đi. Hồ trưởng lão hớn hở lôi túi trữ vật ra, chỉ chờ thu tiền nhận bảo bối. Ngoài cửa, Lý Phàm và các phân thân đang âm thầm hóng hớt túm lại một chỗ buôn chuyện rôm rả. Được bé lão già này, tôi nghe nói Hồ trưởng lão khó tính lắm mà. Chẳng qua cũng là nhìn người mà đối đãi thôi. Bắt nạt đệ tử thấp kém thì giỏi lắm, gặp trưởng lão cung cấp thì niềm nở ngay. Con Phi Chu này nhìn xịn xò phết, không biết đáng giá bao nhiêu linh thạch nhỉ. Khi nào chúng ta cũng làm một chiếc đi hỏng gió đi. Tôi thấy chiếc trong tay lão này cũng được đấy. Tìm cơ hội mượn luôn đi. Lão xót tiền nhận lấy túi đựng Phi Chu, cố tỏ vẻ bình tĩnh xài bước đi ra ngoài. Ra ngoài bôn ba, thể diện đều là do mình tự tạo ra cả. Dù sau lưng có sót đến mức phun xi dâu, cũng tuyệt đối không được mất mặt trước đám đàn em. Các ngươi theo ta lên thuyền. Xuất phát ngay lập tức. Tôn Đoạt Thắng phất tay một cái, chiếc Phi Chu vụt hiện ra trên không trung. Lão nhảy lên một cách lãng tử, đứng vững vàng, tỏ vẻ tiên phong đạo cốt, đẹp trai hết nấc luôn. Lý Phàm và các phân thân cũng lần lượt bay lên, ngồi xếp bằng ổn định. Phải nói là không gian Phi Chu này rộng thật, còn có cả 2 căn phòng nữa. Tôn Đoạt Thắng là trưởng lão nên chiếm riêng một phòng. Trong phòng, 2 phân thân ngoan ngoãn ngồi khoanh chân điên cuồng tu luyện. Chúng ta vốn chẳng có hào quang nhân vật chính, không thể nằm không mà lên cấp cùng bản thể được. Giờ mà không nỗ lực hết mình, lần sau va chạm mà sơ sẩy một cái là phải vào trong vạn hồn phiên rồi. Lý Phàm dẫn theo Đông Phong đứng ngoài Phi Chu ngắm cảnh. Đông Phong, sao cậu không tu luyện? Tu vi của tôi bị khóa vĩnh viễn ở luyện khí tầng 2 rồi. Có những người còn sống, nhưng thực ra đã bay màu rồi, nên tôi phải tận hưởng cho đã. Nếu không ngày nào đó hy sinh trong vạn hồn phiên thì chẳng còn cơ hội mà hưởng thụ đâu. Phi Chu phải di chuyển mất khoảng 1 tháng. Mỗi ngày Lý Phàm đều đi dạo loanh quanh khắp nơi. Sau đó rảnh rỗi đến mức mốc cả người. Hắn và phân thân Đông Phong dùng pháp thuật tạo ra đôi vợt bóng bàn, cả bàn bóng bàn nữa, lấy linh khí làm bóng. Ngày nào cũng chơi bóng bôm bốp. Tôn Đoạt Thắng ở phòng bên cạnh hoàn toàn sụp đổ. Bên ngoài ồn ào khiến lão không thể nào nhập định được. Đám đệ tử ngoại môn này không biết điều chút nào à? Ôn thế này thì tu luyện kiểu gì nữa? Lão nén giận, lao thẳng ra bông tàu. 2 đứa bay không lo tu luyện, làm cái gì ở đây? Lý Phàm và phân thân ngại ngùng gãi đầu, nghiêm túc nói dối. Bẩm trưởng lão, 2 chúng con tu luyện gặp bình cảnh nên ra ngoài điều tiết tâm trạng chút thôi ạ. Tôn Đoạt Thắng trong lòng chửi bới âm ĩ. Điều tiết cái gì mà tận hơn 10 ngày trời. Coi ta bị điếc chắc. Lão cố kìm nén, tự trấn an mình. Đừng giận, đừng giận. Thân thể này của mình vốn đã sắp hỏng rồi, tức nữa là đăng xuất luôn tại chỗ đó. Tâm trạng các người điều tiết thế là đủ rồi. Về phòng tu luyện đi, trước khi tới nơi không được phép ra ngoài. Nói xong Tôn Đoạt Thắng phất tay áo đi về phòng. Lý Phàm thầm mắng lão già đang chơi hăng máu thì bị lão làm mất hứng, không dám đối đầu trực diện với trưởng lão luyện khí tầng 9 nên đành lủi thủi đi về phòng. Tôn Đoạt Thắng vừa hài lòng ngồi thiền, chưa đầy 3 giây sau, tiếng bôm bốp quen thuộc lại vang lên lần nữa. Sức xuyên thấu cực mạnh. Các người rốt cuộc muốn cái gì hả? Tôn Đoạt Thắng hoàn toàn phát điên lao ra khỏi phòng, nhưng trên bong tàu lại trống trơn, chẳng thấy bóng dáng một ai. Lão hung hổ đẩy cửa phòng đệ tử ra, lập tức đứng hình tại chỗ. Trong căn phòng chật hẹp, cái bàn bóng bàn chiếm hết 90% diện tích. Lý Phàm và đồng bọn đang múa vợt cuồng nhiệt, còn 2 phân thân đang tập trung tu luyện lại đang co rúm trong góc phòng đầy tội nghiệp. Vợt bóng cứ vèo vèo bay sát sàn sạt đầu tụi nó. 2 đứa bay đang làm cái trò gì đấy? Không được làm phiền đồng môn tu luyện. Vâng thưa trưởng lão. Lý Phàm 2 người lập tức ngoan ngoãn dừng tay.
Tôn Đoạt Thắng hừ lạnh một tiếng rồi rời đi. Nhưng mông còn chưa kịp nóng chỗ, Tôn Đoạt Thắng lại bùng nổ lao ra khỏi phòng. Suýt chút nữa đâm sầm vào hai tên phân thân đang ngồi thiền trên bong tàu. Hóa ra hai tên này vừa bị Lý Phàm đuổi cổ ra ngoài. Ta bảo các ngươi đừng làm phiền đồng môn. Các ngươi hay thật đấy, đuổi thẳng người ta ra ngoài luôn à? Hai đứa bay đi theo ta, ta sẽ đòi lại công bằng cho các ngươi. Hai phân thân cảm động rơi nước mắt. Lão gia, ông đúng là một lão già tốt bụng. Có vị sếp như vậy thì còn mong cầu gì hơn nữa chứ. Tôn Đoạt Thắng đá văng cửa phòng. Nhưng trong phòng, bóng bàn và vợt đều đã biến mất không còn dấu vết. Lý Phàm và phân thân Đông Phong đang nhắm mắt, nghiêm túc ngồi thiền tu luyện. Trưởng lão có chuyện gì thế à? Lý Phàm giả bộ mặt ngây thơ vô tội. Tôn Đoạt Thắng nghẹn họng không nói nên lời, suýt chút nữa phun xì dầu tại chỗ luôn rồi.